Đây là Majadevi Temple, tức là đền thờ Majadevi. Majadevi tức là hoàng hậu, người đã sinh ra Đức Phật Thích Ca. Chính cái khối màu trắng này ở bên trong là chứa những cái di tích khảo cổ vào cái thời của Đức Phật Thích Ca ra đời, tức là khoảng 2.600 năm về trước. Có nghĩa rằng cái khối đền thờ này là giữ cho cái di tích ở bên trong. Ở đây vào năm 249 trước công nguyên, một vị vua Ấn Độ là A Dục Vương, tức là Asoka, đã đến đây hành hương và xác nhận nơi này chính là nơi sinh của Đức Phật, và ông đã cho dựng cái trụ này lên, đó là trụ Asoka, tức cái trụ này cũng đã hơn 2.000 năm tuổi rồi. Ở đây cũng có một cái hòn đá gọi là Marker Stone, tức là hòn đá ghi dấu, để cũng xác nhận rằng nơi đây chính là Đức Phật Thích Ca đã sinh ra. Cái trụ đá này và cái hòn đá này đều do vua A Dục Vương dựng lên từ gần 2.000 năm trước. Và đây các bạn thấy đó. Như vậy ở vị trí này vào thời vua A Dục Vương đã là một đền thờ, và các bạn thấy xung quanh là những tàn tích còn sót lại, những cái gạch đá vào cái thời cách đây gần 2.000 năm mà bây giờ người ta phục chế lại. Vùng này nếu các bạn nhìn ra thì là một cái vùng có văn minh lúa nước. Ở xung quanh đền thờ rất là yên tĩnh và cây cối rất là xanh tươi. Người xưa nơi này thuộc Ấn Độ, nhưng hôm nay thì thuộc Nepal, và nó cách biên giới Sorali của Ấn Độ chỉ khoảng 30 km mà thôi. Các bạn thấy đó, cái đền thờ này là mới xây dựng lại, nhưng nó chứa ở bên trong là những di tích khảo cổ xác nhận và 2.600 năm trước Đức Phật Thích Ca đã ra đời ở đây. Có đi vào ở bên trong đền thờ Majadevi, như rất tiếc chúng tôi bị cấm quay phim. Tôi đang đi trên bờ hồ nhỏ nhỏ, nơi mà tương truyền rằng mẹ của Đức Phật, tức là hoàng hậu, đã tắm trước khi sinh và sau khi sinh ở đây. Đây chính là hồ Majadevi, nơi tắm cho Đức Phật sau khi sinh. Chúng tôi đang đi về phía sau của đền thờ Majadevi, và các bạn thấy đó, ở đây có nhiều cây rất cổ xưa và rất nhiều tu sĩ Phật giáo, có thể là ở khắp đất nước Nepal hoặc có thể là ở nơi khác trên thế giới đã đến đây tham quan, và họ đang ngồi để suy nghiệm ở dưới những cái cành những tán cây này. Ở sau kia là những cây đại thụ, và ở trên đó có rất nhiều lá cờ nhiều màu sắc. Tôi nghĩ đó là một truyền thống của Phật giáo. Người ta gửi gắm vào một cái niềm tin vào đó và viết lên những cái câu, những ước nguyện trên đây, và là một rừng cờ, và đây là một cây đại thụ. Ở đây không có tu sĩ Phật giáo ở đây, mà chỉ có một số người làm thuyền nguyện. Và tôi đã gặp một sư thầy như vậy, và tôi hỏi rằng đây có phải là cái vườn Lâm Tín đi không? Tức là cái vườn mà nơi Đức Phật ở dưới cây Bồ Đề để thuyết pháp và nhập niết bàn hay không? Thì vị sư này nói không phải, đây chỉ là cái nơi Đức Phật sinh mà thôi. Đây tôi đã tiếp xúc với vị sư này. Chúng tôi đi tiếp ra phía bên ngoài để đi tham quan những nơi xung quanh, mà đặc biệt là những cái chùa mà ở đây có nổi tiếng là chùa Nhật Bản. Khu bảo tồn Lâm Tín này có hình chữ nhật
Và các bạn thấy đó, ở một đầu chính là nơi Phật sanh và ở giữa là có một cánh đào. Và tôi đang đi những cái con đường ở chính giữa. Đây là trung tâm của Lâm Bình Đi. Ở đây là trung tâm, về phía bên tay trái của tôi ở đầu kia chính là nơi Phật sanh. Và ngược lại, ở phía bên tay trái của tôi là chùa Nhật Bản ở đằng xa. Các bạn thấy đó. Và đi trên đường đó thì các bạn sẽ đi ngang một cái con kênh đào. Con kênh đào này rất là yên tĩnh và nó chia ra khu Lâm Bình Đi thành hai phần, một bên phải và bên trái, mà hai bên đều đi những cái chùa. Ở đây có những cái cầu bắc ngang cái con kênh rất đẹp, và các bạn thấy đó, cây xanh rất là nhiều và rất là yên tĩnh. Đúng là nơi Phật sanh. Đi trên con kênh này chúng tôi chọn lựa một cách đi nữa là đi bằng thuyền. Và ở đây nó khá là rẻ, chỉ khoảng cả đi và về chỉ có khoảng 40.000 đồng tiền Việt Nam cho một người. Đầu kia là chùa Nhật Bản. Thực ra nó tên chính thức nó là International Peace Pagoda, tức là chùa hòa bình thế giới, nhưng do Nhật Bản xây dựng nên người ta nói là chùa Nhật Bản. Một cái chùa cấu trúc hình tháp và một nền trắng rất là đẹp. Và chúng tôi đang đến chùa Nhật Bản ở đây. Từ trên chùa Nhật Bản nhìn thẳng về đầu kia, đó chính là nơi Đức Phật sanh. Và video của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Mong các bạn ủng hộ và subscribe cho tôi. Cảm ơn các bạn nhiều.